Tươi xin chào các bạn. Nếu nhà các bạn có quạt điều hòa hay còn gọi là quạt hơi nước mà khi hoạt động phát ra tiếng nước chảy rất lớn, ví dụ như chiếc quạt của mình ở đây, thì hôm nay Dừa Tươi xin chia sẻ với các bạn một cách để khắc phục cực kỳ hiệu quả hiện tượng này. Nguyên nhân của hiện tượng này là do nước chảy từ tấm làm mát rơi thẳng xuống bình chứa nước. Tiếng ồn càng lớn khi nước trong bình càng ít. Để khắc phục, các bạn tìm một ống nhựa như mình ở đây. Sau đó các bạn nối vào lỗ nước chảy xuống để dẫn nước chảy theo ống xuống bình chứa, sẽ không còn tiếng nước chảy nữa. Các bạn cũng có thể đục 1-2 lỗ thoát hơi trên ống nhựa để tránh nước chảy xuống cho bị ngạt. Sau đây mình mở quạt để cho các bạn cảm nhận thử nha. Như các bạn thấy ở đây, hầu như tiếng nước chảy không còn nữa. Ngoài ra, để quạt làm mát hiệu quả và giảm tiếng ồn, các bạn cũng nên thường xuyên vệ sinh tấm lọc bụi ở phía sau của máy. Dừa Tươi cảm ơn các bạn đã xem video này. Xin hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo. Xin chào tạm biệt.